Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 216 người lữ hành và cây cầu đổ nát. Ngày xưa, ở một vương quốc nhỏ nằm ven dòng sông uốn lượn quanh những ngọn núi cao, có một chàng lữ hành tên là Alice. Chàng là người mang trong mình ước mơ khám phá những vùng đất xa xôi. Alice đã nghe kể rằng bên kia dãy núi là một vùng đất màu mỡ, nơi có những cánh đồng hoa trải dài bất tận và những ngôi làng yên bình. Để đến được đó, Alice phải vượt qua một cây cầu cổ nằm giữa hai bờ vực sâu hun hút. Khi đến nơi, Alice nhìn thấy cây cầu đã bị thời gian bào mòn, những tấm ván cũ kỹ mục nát. Dây thừng cũng sắp đứt lìa. Một người dân địa phương đi ngang qua khuyên chàng, "Ngài đừng đi qua cây cầu này. Nó đã đứng đây hàng trăm năm, nhưng giờ thì không còn an toàn nữa. Có lẽ ngươi nên quay lại và chấp nhận rằng đôi khi không thể vượt qua mọi thứ." Alice đứng lặng hồi lâu. Ý nghĩ quay về khiến chàng thấy tiếc nuối vì đã đi một quãng đường dài như vậy. Nhưng bước tiếp qua cây cầu đổ nát cũng đầy nguy hiểm. Chàng có thể gục ngã giữa chừng nếu cầu sập. Sau một hồi suy nghĩ, Alice quyết định không từ bỏ. Chàng tìm kiếm những khúc gỗ chắc chắn gần đó và tự tay sửa lại cây cầu. Dù mất cả ngày dài, nhưng cuối cùng Alice cũng tạo nên một con đường mới an toàn hơn để vượt qua. Khi đứng trên bờ bên kia, nhìn lại phía sau, chàng nhận ra nếu mình không chấp nhận sự thật rằng cây cầu đã cũ và không còn như xưa, có lẽ giờ đây chàng vẫn đứng ở bên bờ, băn khoăn giữa việc đi hay ở. Chuyến hành trình của Alice tiếp tục. Chàng đi qua những ngôi làng mới, gặp gỡ những con người tốt bụng và khám phá nhiều điều tuyệt vời. Quan trọng nhất, chàng hiểu rằng không có con đường nào mãi mãi an toàn, và không có cây cầu nào tồn tại mãi với thời gian. Khi cuộc sống thay đổi, điều duy nhất ta có thể làm là thích nghi và tự tạo cho mình một lối đi mới. Bài học rút ra: sự thay đổi là điều không thể tránh khỏi. Có những con đường ta từng tin là mãi mãi an toàn, nhưng rồi chúng cũng trở nên cũ kỹ theo thời gian. Thay vì sợ hãi hay níu kéo quá khứ, ta cần can đảm đón nhận sự thay đổi, tự tìm cho mình lối đi mới và tiếp tục hành trình. Câu chuyện 217 cánh diều và gió. Ở một vùng đồng quê yên bình nước Anh, có cậu bé tên Oliver sống cùng ông nội. Ông của cậu là một người thợ làm diều khéo léo và thường kể cho Oliver nghe những câu chuyện kỳ diệu về bầu trời. Hàng ngày, hai ông cháu cùng nhau thả diều trên ngọn đồi xanh, nơi gió thổi mạnh và những cánh diều bay cao vút. Oliver luôn tò mò về cách những cánh diều có thể bay cao như vậy chỉ nhờ vào những luồng gió vô hình. Một ngày nào đó cháu muốn tạo ra một cánh diều bay cao nhất trên thế giới, Oliver nói với ông. Ánh mắt rạng rỡ đầy mơ ước. Ông nội chỉ cười hiền lành rồi đáp, để làm được điều đó, cháu cần hiểu gió là gì và vì sao nó có thể nâng diều bay cao. Khoa học không chỉ là những thứ khô khan trong sách vở, mà là chìa khóa để khám phá mọi điều kỳ diệu xung quanh chúng ta. Khi lớn lên, Oliver vẫn giữ nguyên niềm đam mê khám phá bầu trời và gió. Cậu bắt đầu đọc sách về khí động học, sức gió và những công trình nghiên cứu về máy bay của các nhà khoa học. Một hôm, cậu đọc được về câu chuyện của hai anh em nhà Wright, những người đã chế tạo ra chiếc máy bay đầu tiên. Thật phi thường. Họ đã biến giấc mơ bay lên của loài người thành hiện thực. Oliver thốt lên đầy ngưỡng mộ. Cậu bắt đầu dành thời gian chế tạo những cánh diều lớn hơn, thử nghiệm các loại vật liệu khác nhau để tạo ra một cánh diều có thể bay cao và xa nhất. Lần nào thất bại, Oliver cũng nhớ đến lời ông nội dạy, khoa học là con đường giúp ta biến điều không thể thành có thể, miễn là cháu đừng bỏ cuộc. Một buổi chiều đầy gió, sau bao ngày miệt mài thử nghiệm, Oliver mang cánh diều mới lên ngọn đồi. Đây là cánh diều lớn nhất mà cậu từng làm. Được thiết kế dựa trên những nguyên lý mà cậu học được từ sách về khí động học. Khi cậu thả dây, luồng gió mạnh liền nâng cánh diều lên cao vút. Cánh diều bay xa hơn cả những gì cậu từng mơ ước, lướt nhẹ nhàng trên nền trời xanh thẳm. Đứng trên đồi, Oliver nhìn theo cánh diều và cảm thấy một niềm vui sướng không tả. Cậu hiểu rằng nhờ có khoa học, điều mà trước đây cậu chỉ dám tưởng tượng giờ đã trở thành hiện thực. Nhiều năm sau, Oliver trở thành một kỹ sư hàng không nổi tiếng. Anh đã tham gia vào các dự án nghiên cứu lớn về khí động học và chế tạo những chiếc máy bay hiện đại.
Mỗi lần nhìn lên bầu trời, Oliver lại nhớ về cánh diều đầu tiên mà anh và ông nội từng thả. Những điều kỳ diệu luôn bắt đầu từ một giấc mơ và niềm tin vào khoa học, anh thường nói với những người trẻ cùng đam mê. Khoa học đã mở ra những cánh cửa dẫn đến những điều mà trước đây chúng ta chỉ có thể tưởng tượng. Bài học rút ra, khoa học là ngọn đèn soi sáng những điều kỳ diệu của cuộc sống. Nó giúp con người biến những giấc mơ thành hiện thực và khám phá những điều mà trước đây ta không thể hình dung được. Nếu có niềm đam mê và kiên trì tìm hiểu, ta có thể chinh phục bất kỳ giới hạn nào của thế giới này. Câu chuyện 218 chiếc lá cuối thu. Ở một ngôi làng nhỏ nằm dưới chân núi Fuji, có một cô gái tên là Yuki. Yuki sống một mình trong căn nhà nhỏ với mảnh vườn trồng đầy những cây phong đỏ. Mỗi mùa thu, khi lá bắt đầu đổi màu và rơi đầy trên sân, Yuki thường ngồi bên hiên nhà, ngắm nhìn khung cảnh tuyệt đẹp ấy. Cô có một sở thích đặc biệt là hái những chiếc lá phong đẹp nhất rồi ép khô để giữ làm kỷ niệm. Một ngày nọ, khi mùa thu sắp qua đi, Yuki phát hiện ra mình không còn đủ tiền để mua gạo và thức ăn cho mùa đông sắp tới. Mùa thu năm nay đẹp hơn bao giờ hết, nhưng vì mải mê ngắm cảnh và làm những việc nhỏ nhặt, cô đã chi tiêu quá tay mà không nhận ra. Nhìn vào túi tiền trống rỗng, Yuki bắt đầu lo lắng. Cô nhớ lại lời người bà quá cố từng dạy, cuộc sống là một chuỗi những mùa nối tiếp nhau. Nếu cháu không biết chuẩn bị từ những điều nhỏ nhất trong mùa hiện tại, cháu sẽ gặp khó khăn khi mùa kế tiếp đến. Yuki quyết định sẽ không để chuyện này xảy ra lần nữa. Cô bắt đầu ghi chép cẩn thận mỗi khoản chi tiêu nhỏ hàng ngày. Thay vì mua những món đồ không cần thiết hay những thứ chỉ để thỏa mãn sở thích nhất thời, cô ưu tiên dành tiền cho những nhu yếu phẩm quan trọng. Ban đầu, việc này thật không dễ dàng. Có những lúc, Yuki muốn mua thêm một ít trà ngon hay vài món đồ trang trí cho căn nhà nhỏ của mình, nhưng cô nhắc nhở bản thân rằng, mỗi quyết định nhỏ hôm nay sẽ giúp mình có một tương lai ổn định hơn. Cô cũng tìm cách kiếm thêm thu nhập bằng việc làm những món đồ thủ công từ lá phong ép khô mà cô yêu thích. Những sản phẩm ấy dần được người dân trong làng biết đến và yêu thích. Nhờ sự kiên trì và tiết kiệm, khi mùa đông đến, Yuki không còn phải lo lắng về thức ăn và củi sưởi ấm nữa. Khi mùa xuân đến, Yuki đứng giữa khu vườn nhỏ, ngắm những chồi non bắt đầu mọc lên. Cô mỉm cười khi nghĩ về những tháng ngày đã qua, mùa đông ấy không còn lạnh lẽo như cô từng lo sợ, bởi cô đã học được cách kiểm soát cuộc sống của mình từ những quyết định nhỏ mỗi ngày. Nhìn những chiếc lá non mới nhú trên cành, Yuki nhận ra một điều, cũng như những chiếc lá cần thời gian để lớn lên và tạo nên một mùa xuân rực rỡ, sự ổn định tài chính cũng bắt đầu từ những thói quen nhỏ bé hàng ngày. Bài học rút ra tài chính tốt không đến từ những quyết định lớn lao hay đột ngột, mà bắt đầu từ những thói quen chi tiêu và tiết kiệm nhỏ mỗi ngày. Khi biết kiểm soát những điều nhỏ bé, ta sẽ có thể chuẩn bị tốt hơn cho những thử thách lớn trong cuộc sống. Câu chuyện 219 bước qua ngày đông. Tại một thị trấn nhỏ miền Nam nước Pháp, giữa những con phố lát đá cổ kính, có một tiệm làm bánh lâu đời tên là Maison-Ye Kellerer. Kellerer, chủ tiệm, là một phụ nữ ngoài 30 với đôi tay khéo léo và nụ cười dịu dàng. Tiệm bánh của cô nổi tiếng khắp thị trấn nhờ hương vị truyền thống không thay đổi suốt nhiều năm. Những chiếc bánh tát táo ngọt ngào và bánh mì giòn tan của Kellerer gắn liền với tuổi thơ của nhiều người nơi đây, nhưng thời thế bắt đầu đổi thay. Ngày càng có nhiều tiệm bánh hiện đại mọc lên quanh thị trấn, với những món bánh mới lạ, sáng tạo thu hút giới trẻ. Dù Maison-Ye Kellerer vẫn giữ được một lượng khách quen, Kellerer nhận ra số người ghé tiệm ít dần đi. Cô bắt đầu lo lắng nhưng không biết phải làm gì, lời khuyên từ người bạn cũ. Một buổi sáng lạnh lẽo cuối đông, Julien, người bạn thân từ thời thơ ấu của Kellerer, ghé qua tiệm. Anh là đầu bếp ở Paris, chuyên về các món tráng miệng hiện đại. Sau khi dùng thử chiếc bánh tát táo quen thuộc, Julien nói, Kellerer, bánh của cậu thật sự rất ngon, nhưng cậu có bao giờ nghĩ đến việc thử làm thêm những món bánh mới chưa? Thị hiếu của khách hàng thay đổi rồi. Nếu cứ giữ nguyên mọi thứ như cũ, Maison-Ye Kellerer sẽ dần mất đi vị thế. Kellerer ngần ngại. Cô luôn tin rằng hương vị truyền thống là điều làm nên linh hồn của tiệm bánh. Thay đổi sẽ đồng nghĩa với việc từ bỏ những gì cô đã gìn giữ bấy lâu nay.
Yulin mỉm cười, nhấp một ngụm cà phê rồi nói, chấp nhận thay đổi không có nghĩa là từ bỏ. Đó là cách để giữ lấy những giá trị cũ bằng một diện mạo mới. Nếu không dám tiến về phía trước, cậu sẽ mãi đứng yên trong khi mọi thứ xung quanh đã đổi thay. Claire suy nghĩ rất lâu về lời khuyên của Yulin. Cuối cùng, cô quyết định thử làm điều gì đó mới mẻ. Cô không bỏ đi những món bánh truyền thống, nhưng thêm vào thực đơn một số loại bánh hiện đại, như bánh mouse chocolate và bánh macaron đầy màu sắc. Ban đầu, Claire thấy việc làm những món bánh mới thật khó khăn. Cô đã quen với những công thức cũ đơn giản và cảm thấy bối rối trước sự phức tạp của những món bánh hiện đại. Nhưng với sự giúp đỡ của Yulin và tinh thần kiên trì, Claire dần làm chủ được những công thức mới. Tiệm bánh hồi sinh. Chỉ sau vài tuần, Maison de Claire bắt đầu nhộn nhịp trở lại. Những món bánh mới nhanh chóng thu hút giới trẻ, trong khi những món bánh truyền thống vẫn giữ chân được những vị khách quen lâu năm. Tiệm bánh trở thành nơi giao thoa giữa cái cũ và cái mới, mang đến cho mọi người cảm giác vừa thân quen, vừa mới lạ. Một ngày nọ, khi nhìn dòng người tấp nập ra vào tiệm, Claire mỉm cười hài lòng. Cô nhận ra rằng, nhờ chấp nhận thay đổi, cô không chỉ giữ được tiệm bánh của mình, mà còn giúp nó phát triển mạnh mẽ hơn. Bài học rút ra, chấp nhận thay đổi là cách duy nhất để tiến về phía trước. Đôi khi, thay đổi không có nghĩa là từ bỏ những gì quen thuộc, mà là tìm cách thích nghi và làm mới chúng để phù hợp với thời đại. Chính sự linh hoạt và sẵn sàng đổi mới sẽ giúp chúng ta vượt qua khó khăn và tiến gần hơn đến thành công. Câu chuyện 220 chiếc thuyền từ những mảnh vụn. Tại một làng chài nhỏ nằm bên bờ biển Bắc Âu, có một người thợ đóng tàu tên Lát. Lát không phải là một thợ đóng tàu nổi tiếng, nhưng trong làng, anh luôn được biết đến như một người có tay nghề rất vững. Anh làm việc một mình trong xưởng đóng tàu của mình, nơi những mảnh gỗ, những tấm ván và những bộ công cụ đóng tàu luôn ngổn ngang. Lát luôn mơ ước tạo ra một chiếc thuyền khác biệt, một chiếc thuyền có thể vượt qua mọi thử thách của sóng gió, mang lại sự an toàn và tiện ích cho những ngư dân trong làng. Nhưng khi bắt tay vào công việc, anh gặp phải một thử thách lớn. Mảnh gỗ anh tìm thấy không đủ mạnh để làm thân thuyền, và những bộ phận khác không khớp với nhau như anh mong muốn. Những ngày qua đi, chiếc thuyền vẫn chưa hoàn thành, và Lát cảm thấy dần dần mệt mỏi. Anh nhìn thấy những chiếc thuyền khác trong làng đã được đưa ra biển, trong khi công trình của mình vẫn còn dang dở. Thậm chí có những lúc, anh nghĩ đến việc bỏ cuộc, nghĩ rằng có lẽ anh không đủ tài năng hay may mắn để làm nên điều kỳ diệu. Một buổi tối, khi cơn gió lạnh thổi qua cửa sổ xưởng, Lát ngồi nhìn vào những mảnh gỗ vứt xung quanh. Anh chợt nhận ra một điều, những mảnh gỗ này không phải là thứ không thể dùng được. Chúng chỉ cần được kết hợp một cách khác biệt, cần sự sáng tạo và một cách nhìn nhận khác. Thay vì cố gắng tạo ra một chiếc thuyền hoàn chỉnh ngay từ đầu, Lát quyết định thử nghiệm với những phần nhỏ hơn, lắp ghép từng mảnh gỗ lại với nhau. Với quyết tâm mới, Lát bắt đầu thay đổi cách làm. Anh thử dùng những mảnh gỗ vụn để tạo ra những phần thuyền nhỏ, sau đó kết hợp chúng lại thành một chiếc thuyền lớn. Dần dần, chiếc thuyền hình thành, không phải từ một tấm ván hoàn chỉnh, mà từ những mảnh ghép không hoàn hảo, mỗi mảnh gỗ đều có một câu chuyện riêng của nó. Khi chiếc thuyền hoàn thành, Lát ngạc nhiên khi thấy nó không chỉ đẹp mà còn mạnh mẽ. Nó có thể chịu được những cơn sóng lớn mà không bị hư hỏng. Người dân trong làng rất ngạc nhiên và thán phục khi thấy chiếc thuyền của Lát ra khơi, vượt qua những thử thách khắc nghiệt mà trước đó họ không thể tưởng tượng được. Bài học rút ra khi bạn sáng tạo, bạn không chỉ thay đổi thế giới mà còn thay đổi chính mình. Sự sáng tạo không đến từ việc có mọi thứ hoàn hảo ngay từ đầu, mà là khả năng nhìn nhận những thứ không hoàn hảo và tìm cách kết hợp chúng lại thành một cái gì đó mới mẻ và mạnh mẽ. Mỗi sai lầm, mỗi thất bại là một cơ hội để bạn học hỏi và phát triển. Qua mỗi lần thay đổi, bạn không chỉ khám phá ra giải pháp cho vấn đề mà còn phát triển bản thân, trở nên mạnh mẽ và kiên cường hơn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.